Xin thân ái kính chào toàn thể hội thánh. Hôm nay chúng ta sẽ xem đến thư tín Ê-phê-sô chương 6 từ câu 10 đến câu 20 với tựa đề Hãy sống trong quyền năng đắc thắng. Bài giảng hôm nay hơi dài nhưng mà đây là điều rất quan trọng trong đời sống của mỗi cơ đốc nhân. Cho nên chúng ta cố gắng để chúng ta nắm hết được ý nghĩa và tầm quan trọng của đoạn Kinh Thánh hôm nay, để chúng ta có được một đời sống đầy quyền năng và đắc thắng. Nếu không thì chúng ta sẽ theo Chúa bằng tinh thần mỏi mệt và chúng ta luôn luôn trở thành nạn nhân của ma quỷ và chúng ta không thể nào có được cuộc sống vui mừng, bình an. Trên đời này không có một sự thành đạt nào mà không phải trải qua những chặng đường gian khổ. Không có một sự chiến thắng nào mà không phải đổ xương máu, mồ hôi và nước mắt. Muốn có được một đời sống đầy quyền năng và đắc thắng, chúng ta cần phải trang bị và tôi luyện mình như là một người chiến sĩ được trang bị và cần phải được tôi luyện trước khi xông pha ngoài mặt trận. Nếu một người chiến sĩ xông pha ngoài mặt trận mà không được trang bị quân trang, quân dụng, không được mang theo vũ khí gì cả và không được huấn luyện gì cả thì chắc chắn người chiến sĩ này sẽ bị thất bại. Nếu không bị tử trận thì chắc chắn phải bị bắt làm tù binh. Cuộc đời là một chiến trường và mỗi con người là một chiến sĩ. Con người phải luôn luôn chiến đấu và chiến đấu trong mọi mặt, từ bên ngoài xã hội cho đến ở bên trong. Bên ngoài xã hội thì con người phải chiến đấu với công ăn việc làm, với miếng cơm manh áo. Bên trong thân thể chúng ta là một bãi chiến trường mà chúng ta là những người chiến sĩ luôn phải chiến đấu mà đôi khi chúng ta không để ý đến. Trận chiến bên ngoài thì ngay từ nhỏ chúng ta đã được huấn luyện, chúng ta đã được đi đến trường học và mài trên ghế nhà trường suốt mười mấy năm. Rồi lớn lên vào đại học chúng ta cũng phải học một ngành nghề gì đó để ra đời kiếm tiền. Còn ai không học hành thì cũng phải đi tìm một nghề gì đó để làm. Về thân thể vật lý thì cơ thể chúng ta luôn phải chống cự với những vi trùng, với những vi khuẩn, với những chất độc hại từ bên ngoài muốn xâm nhập vào cơ thể của chúng ta. Muốn ngăn ngừa điều đó thì cơ thể của chúng ta phải chống lại và có những cái dị ứng để mà chúng ta nhảy mũi, hắt hơi hay là ho để cho nó văng ra những cái chất độc mà từ bên ngoài nó vào cho cơ thể chúng ta, giống như là những phấn hoa. Trẻ con bên này lúc 12 tuổi thì nó phải bị đi chích ngừa liên tục. Người ta chích vào trong cơ thể của nó những cái mầm của vi trùng hoặc là những cái chất liệu gì đó của con vi trùng độc hại mà có thể gây hại cho đứa trẻ để tập cho cơ thể của nó có sức đề kháng chống lại loại vi trùng đó. Còn nếu đứa trẻ nào mà không chích ngừa thì khi nó bị vi trùng nó xâm nhập vào cơ thể thì nó sẽ bệnh. Và cái bệnh đó là những bệnh chết người, những bệnh mang đến tật nguyền suốt đời cho đứa trẻ. Khi lớn lên, cơ thể của chúng ta cũng vẫn tiếp tục chiến đấu với vi trùng, với vi khuẩn và đến những vật lạ trong suốt cuộc đời chúng ta. Nếu một ngày nào đó cơ thể của chúng ta vì mệt mỏi hay là vì suy yếu, không chịu chống lại hay là mất đi khả năng chống cự lại những vi trùng, vi khuẩn và những vật lạ thì sinh mạng của chúng ta đang ở trong tình trạng chỉ mành treo chuông. Về mặt tinh thần thì chúng ta luôn phải chiến đấu với những thất vọng, những đau buồn, chán nản, tuyệt vọng. Phần đông người ta trở thành nạn nhân trong trận chiến tinh thần vì không có mấy người biết trang bị cho mình những kỹ năng để có thể giành lấy chiến thắng ở trong mặt trận này. Và mặt trận này nó xảy ra ngay trong tâm não của chúng ta, ngay trong tư tưởng của chúng ta, ngay trong tấm lòng, trong tim của chúng ta. Mà đôi khi chúng ta dễ chiến thắng kẻ thù ở bên ngoài mà chúng ta không thể chiến thắng được chính mình. Đó là lý do tại sao chúng ta luôn luôn bị thất bại trong chiến trường thuộc linh, trong chiến trường tâm não của chúng ta. Và đó là chiến trường mà chúng ta cần phải chú ý nhất. Và chúng ta phải chiến thắng trong cái chiến trường thuộc linh, trong tâm não chúng ta thì chúng ta mới có được một cuộc sống đầy quyền năng và đắc thắng. Vì mỗi người là một chiến sĩ, cho nên mỗi người cần phải được trang bị và tôi luyện cho mình những thứ cần thiết để cho mình có thể có được một cuộc sống mạnh mẽ và đắc thắng. Bằng không thì chúng ta sẽ bị kẻ thù đánh gục và chúng ta trở thành những nạn nhân của chúng. Nhà văn Thanh Thủy ở trong quyển Gió Mới được xuất bản ở Sài Gòn trong khoảng thập niên 50 có ghi lại câu chuyện hai chị em tên là Vân và Dung sống đùm bọc với nhau. Và hai chị em này có trồng một vườn hoa để cắt hoa đi bán, kiếm tiền, làm kế sinh nhai hàng ngày. Nhưng một hôm có kẻ phá hoại lẻn vào phá nát hết vườn hoa của hai chị em này. Đứng trước vườn hoa tan nát, viễn cảnh đói khổ xảy ra trước mắt, bao trùm lên tâm trí của hai chị em. Trong cơn sốc nặng nề ấy, Vân vẫn can đảm khuyên em, đời là một mặt trận, nhân sinh là chiến sĩ. Muốn thắng trận, người chiến sĩ cần phải xông pha can đảm sáng suốt. Muốn đừng bị đời hắt hủi, hất bỏ ngoài lề cuộc sống, nhân sinh cần phải tranh đấu gian lao, khổ sở, không kém người chiến sĩ ấy. Đời là một mặt trận, nhân sinh là chiến sĩ. Sứ đồ Phao-lô cho biết các cơ đốc nhân luôn phải đánh trận cùng các thế lực ở thế gian mờ tối này
cùng các thần dữ ở các miền trên trời vậy. Câu 12 phần B. Chúng ta cần phải nhận dạng ra kẻ thù của chúng ta thì chúng ta mới có thể đánh thắng được kẻ thù. Bằng không thì chúng ta đánh lung tung, chúng ta đánh lộn xộn và không giải quyết được cái trận chiến thuộc linh này. Kẻ thù của chúng ta là kẻ thù vô hình, chứ không phải là những con người bằng xương bằng thịt cho chúng ta có thể nhìn thấy. Đây là cuộc chiến chống lại những thế lực vô hình, cho nên chúng ta cần phải dùng những khí giới để có thể đánh ở trong cõi vô hình. Còn nếu chúng ta dùng súng đạn, gươm giáo, nắm đấm của chúng ta hay là những cái gì đó thuộc về cơ thể xác thịt của chúng ta thì chúng ta không thể nào đánh được trong trận chiến vô hình này. Sứ điệp hôm nay trong Ê-phê-sô chương 6 từ câu 10 đến câu 20 sẽ giúp chúng ta biết cách trang bị cho mình những khí giới và những kỹ năng cần thiết để chúng ta có thể chiến thắng được ở trong trận chiến trong cõi vô hình này, để cho mình có một đời sống đầy quyền năng và đắc thắng. Phaolô chỉ chúng ta 3 điều cần phải làm để chúng ta có thể chiến thắng trong trận chiến thuộc linh này. Thứ nhất, chúng ta cần phải có sự mạnh mẽ và khôn ngoan. Và thứ hai, chúng ta cần phải mang lấy mọi khí giới của Đức Chúa Trời trang bị cho chúng ta. Và thứ ba, chúng ta cần phải liên lạc với bộ chỉ huy hành quân của chúng ta, và chúng ta phải sống trong sự cảnh giác luôn luôn. Thứ nhất, chúng ta cần phải có sự mạnh mẽ và khôn ngoan để chiến đấu ở trong trận chiến thuộc linh này. Phật đạo Kinh Thánh hôm nay dùng hình ảnh người chiến sĩ để chỉ cho chúng ta biết cách để chiến đấu trong trận chiến thuộc linh đang bày ra cho chúng ta. Sau khi Phaolô dạy các tín hữu thành Ê-phê-sô về sự cứu rỗi của Chúa Giêsu dành cho họ trong 3 chương đầu của thư tín Ê-phê-sô, thì 3 chương sau Phaolô dạy các tín hữu cách đối với bản thân, cách đối với gia đình, cách đối với hội thánh, cách đối với nhau trên chỗ làm, và cuối cùng là cách chúng ta phải đối đầu với quyền lực tối tăm. Đây là điều quan trọng mà các tín hữu Cơ Đốc cần phải biết để đời sống được đầy quyền năng và đắc thắng. Nếu không, chúng ta sẽ trở thành kẻ chiến bại trong trận chiến thuộc linh đang bày ra cho chúng ta, và chúng ta sẽ bị bắt làm nô lệ cho ma quỷ. Điều trước tiên trong cuộc đời binh nghiệp là người chiến sĩ cần phải được luyện tập cho có sức mạnh và nghị lực. Các chiến sĩ thường chạy bộ mỗi ngày, hít đất mỗi ngày, leo trèo nhảy qua các chướng ngại vật, trườn bò dầm mưa dãi nắng để cho họ có sức khỏe dẻo dai. Điều đầu tiên trong quân trường là phải tập về thể lực. Điều đầu tiên Phaolô dạy các tín hữu Cơ Đốc trong trận chiến thuộc linh là phải làm cho mình được mạnh mẽ trong Chúa nhờ sức toàn năng của Ngài. Cụm từ phải làm mạnh dạn trong Chúa nhờ sức toàn năng của Ngài trong câu 10 cho thấy sức mạnh này không phải là sức mạnh đến từ chúng ta, nhưng sức mạnh đó đến từ Đức Chúa Trời toàn năng. Cụm từ này được dùng theo thể mệnh lệnh cách. Cho nên đó là điều chúng ta phải làm, chứ không phải là điều chúng ta muốn làm thì làm, muốn không thì không. Vào trong quân trường không thể nói rằng tôi đang buồn ngủ, tôi không thể thức sớm để tôi chạy bộ được, hay là nhảy qua cái này cao quá tôi không nhảy được. Đó là điều một người chiến sĩ bắt buộc phải làm. Làm không được té ngã cũng phải làm cho được mới thôi. Bởi vì nếu ngày hôm nay người binh sĩ không làm được điều đó, ngày mai bị giặc đuổi làm sao chúng ta chạy? Gặp hàng rào muốn nhảy qua để thoát thân làm sao chúng ta nhảy? Cho nên đó là điều bắt buộc chúng ta phải làm, chứ không phải là điều chọn lựa. Và cụm từ này cũng được viết theo thể hiện tại để nói lên cái tính liên tục của việc làm cho mình mạnh mẽ nhờ sức toàn năng của Chúa, không được gián đoạn. Là sức phải có ngay bây giờ, chứ không phải là sức mình đã có, từng có, hay là đã có, hay là sắp có. Người chiến sĩ không thể nói rằng lúc tôi ở quân trường tôi luyện tập tôi rất là khỏe mạnh, ra chiến trường bắt đầu mình lè phè đi ăn chơi, không có luyện tập gì hết, yếu mòn mà mình có thể đắc thắng được. Cái sức mạnh mà chúng ta có là phải ngay bây giờ. Đức Chúa Trời ban cho con dân Chúa sức mạnh toàn năng của Ngài để cho con dân Chúa có thể sống trong quyền năng đắc thắng. Đức Chúa Trời đã dùng quyền năng của Ngài để khiến Chúa Giêsu từ kẻ chết sống lại. Chúa Giêsu đã chiến thắng sự chết, chà đạp ma quỷ ở dưới chân Ngài, và Ngài cũng ban cho những kẻ tin Ngài quyền năng và sức sống phục sinh, hầu cho những kẻ tin đến danh Ngài có thể lấy danh Ngài mà trừ quỷ. Dùng tiếng mới mà nói, bắt rắn trong tay, uống giống chi độc chẳng hại gì, hãy đặt tay trên kẻ đau thì kẻ đau được lành. Mác 16 câu 17 câu 18. Vậy chúng ta đang sử dụng sức mạnh nào trong cuộc đời của chúng ta? Chúng ta dùng sức riêng của mình hay là chúng ta dùng sức toàn năng của Chúa? Ma quỷ biết sức mạnh của Cơ Đốc nhân đến từ sự liên lạc với Đức Chúa Trời qua sự cầu nguyện, qua sự học Kinh Thánh, thờ phượng Chúa và thông công với các anh chị em trong tín hữu. Cho nên nó luôn tìm cách tấn công vào trong những lĩnh vực này. Nếu chúng ta để ý, chúng ta thấy nó tấn công vào trong sự cầu nguyện, vào trong sự học Kinh Thánh, vào trong sự thờ phượng, vào trong mối liên hệ giữa anh em trong Chúa với nhau. Nó biết rõ nếu nó tấn công được vào trong các mặt trận này của con dân Chúa thì con dân Chúa sẽ mất hết sức chiến đấu và trở thành nạn nhân của nó, để nó tha hồ khống chế hành hạ thể xác đến tinh thần và tiêm nọc độc của nó vào trong tư tưởng, vào trong tim của người tín đồ. Chúng ta để ý xem, sẽ thấy mỗi lần ma quỷ tấn công chúng ta là tấn công vào lúc nào. Có phải vợ chồng gây gổ với nhau vì những chuyện nhỏ xíu,
hay là những công việc đột xuất xảy ra làm cho chúng ta trễ nải trong giờ chúng ta đi thờ phượng, đi cầu nguyện, đi học kinh thánh hay không? Mỗi lần chúng ta bị ma quỷ tấn công, chúng ta có lấy danh Chúa mà trừ quỷ, hay là chúng ta lấy cái tôi, cái ta, cái bản ngã xác thịt của chúng ta để chống lại với anh em của mình? Ma quỷ thường không xuất đầu lộ diện để chúng ta có thể nhìn thấy, nhưng nó núp ở đằng sau những con người để tấn công chúng ta, nhất là tìm những người mà yếu đuối mà không chuẩn bị. Nó núp vào đó để dùng những người thân bên cạnh chúng ta để tấn công chúng ta. Chúng ta thường lợi dụng những lúc chúng ta không ngờ tới để tấn công chúng ta, để phá vỡ sự cầu nguyện của chúng ta, phá vỡ sự học kinh thánh của chúng ta, phá vỡ sự thờ phượng của chúng ta, và phá đi mối thông công giữa con cái Chúa với nhau. Vì chúng không muốn chúng ta được gần gũi với Chúa, được gần gũi với anh em mình để lấy thêm sức mạnh. Sắp đến giờ cầu nguyện, vợ lỡ hối chồng hay là chồng lỡ hối vợ, đi mau lên một chút đi, kẻo trễ đó, gần tới giờ rồi. Rồi vợ hay chồng trả lời chịch ý một chút xíu là mặt người kia trở nên xanh lè hay là xám xịt, tùy theo mỗi người. Thế là chiến tranh lạnh xảy ra, làm cho họ không muốn đi cầu nguyện nữa. Và có cố gắng đi nữa thì đi vào trong chỗ cầu nguyện, cái mặt cũng nặng nề, miễn cưỡng, đi cho có lệ, đi như chết rồi, ngồi ủ rũ. Thay vì họ dùng sức mạnh toàn năng của Chúa để lấy danh Chúa mà trừ quỷ, để lấy danh Chúa mà nói với quyền lực tối tâm rằng trong danh Chúa của Chúa Giêsu, ta ra lệnh cho bay phải lui ra khỏi gia đình ta, không được dùng những tư tưởng yếm thế tiêu cực bắn vào đầu ta. Chúng ta lại dùng đến sức mạnh thuộc về xác thịt để xuất chiêu giận hờn, cay đắng, cãi vã, gây gổ, nằm vạ mà chống cự lại những chiến hữu của mình để phá vỡ sự cầu nguyện. Thế có phải là chúng ta đang nối giáo cho giặc không? Thế có phải là chúng ta đã tự biến mình thành nội gián cho giặc hay không? Mỗi lần bị ma quỷ tấn công như thế, chúng ta có dùng tiếng mới mà nói là tiếng mà các tín đồ được tái sanh trong Đấng Christ để dùng, hay là chúng ta dùng tiếng cũ của con người hư mất của chúng ta để chúng ta nói với vợ chồng chúng ta? Ở đây tôi không nói đến tiếng mới, tiếng lạ là trong thứ tiếng ân tứ của Thánh Linh ban cho chúng ta, nhưng tôi nói đến nghĩa bóng ở đây. Thứ tiếng mới mà tôi muốn nói đến ở đây là tiếng nói êm dịu, nhẹ nhàng, có ơn hậu, có gây dựng, có thông cảm. Trái với cái thứ tiếng cũ, tiếng quen của con người xác thịt của chúng ta là gây gổ, cãi cọ, kêu riêu, mắng nhiếc. Chúng ta thấy điều nào chúng ta dễ nói hơn? Cái tiếng cũ hay là tiếng mới? Tiếng cũ phải không ạ? Chúng ta theo Chúa rồi, chúng ta được đổi mới cho con người mới. Chúng ta có tiếng mới mà chúng ta không xài. Chúng ta xài tiếng quen không à. Và cái tiếng quen khi nói ra một cái đó là nó lộn lạo, nó đủ chuyện xảy ra trên đời này hết. Kinh Thánh dạy các tín hữu, lời nói anh em phải có ân hậu luôn luôn. Phải nêm thêm muối, hầu cho anh em biết nên đối đáp mỗi người là như thế nào. Cô-lô-se chương 4 câu 6. Trong phần thượng văn của phân đoạn Kinh Thánh hôm nay, Phaolô cũng dạy phải bỏ khỏi anh em những sự cay đắng, buồn giận, tức mình, kêu riêu, mắng nhiếc cùng mọi điều hung ác. Hãy ở với nhau cách nhân từ, đầy dẫy lòng thương xót, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong Đấng Christ vậy. Ê-phê-sô chương 4 câu 31 câu 32. Nói cho cùng thì nếu mà lúc chúng ta gây gổ đó, chúng ta không dùng thứ tiếng quen là tiếng càm ràm cự nữ mà con người cũ xác thịt thường dùng để nói, mà chúng ta dùng thứ tiếng lạ là thứ tiếng lắp bắp mà con người không thể hiểu được để nói, thì chiến tranh trong nội bộ sẽ không xảy ra và quân ta sẽ không bắn vào đầu của quân ta. Tôi có đứa con khi mà nói cái gì mà nó không vừa lòng đó, tôi không biết nó nói cái gì nữa, nhưng mà tôi không thể nói thêm được nữa, tại nó là xong. Và tôi nói cái gì chịch ý nó cái là nó nói tiếng quen thì có lẽ là tôi sẽ cự lại đó, nhưng mà nó nói tiếng lạ tôi không có cự lại nó được, tại tôi không hiểu. Thay vì chúng ta bắt rắn là ma quỷ ở trong tay thì chúng ta bóp cổ chiến hữu bên cạnh mình. Thay vì chúng ta dùng uy quyền Chúa ban, uống giống chi độc sẽ không hại gì, thì chúng ta để chất độc của ma quỷ rót vào lỗ tai của chúng ta để cho nó phát tán vào trong não bộ của chúng ta, vào tư tưởng của chúng ta, rồi nó xâm nhập vào tim chúng ta để trái tim của chúng ta cảm thấy đau đớn và chúng ta khó chịu. Rồi khi trong lòng đầy dẫy thì như thế nào? Miệng nói ra. Trong lòng đầy dẫy những cay đắng, những chất độc của ma quỷ thì chúng ta phát ra như thế nào? Phát ra toàn là những chất độc giết người không, toàn là sự hủy diệt. Thay vì chúng ta dùng uy quyền Chúa ban để đặt tay trên kẻ đau được lành, thì chúng ta dùng nắm đấm để chúng ta đấm cho người ta sưng mặt. Hay là chúng ta mổ xẻ vết thương cho nó đau đớn thêm, nó mũ rồi chúng ta làm cho nó to hơn. Hãy mạnh mẽ trong Chúa, nhờ sức toàn năng của Ngài mà chống lại ma quỷ. Chúa có hỏi con dân Chúa, nếu ngươi chạy thi với kẻ chạy bộ mà còn mỏi mệt thì làm sao thi được với ngựa? Khi trong xứ yên lặng, ngươi được an ổn, nhưng khi sông Giô-đanh tràn thì các ngươi sẽ làm thế nào? Jeremy chương 12 câu 5. Chúa dùng hình ảnh chạy thi với ngựa và nước sông Giô-đanh tràn ra để nói đến hình ảnh chiến tranh. Hãy mạnh mẽ trong Chúa và nhờ sức toàn năng của Ngài luôn luôn để chúng ta có thể chiến cự được trong thời giờ có cần.
Cuộc đời chúng ta không phải là một chặng đường trải thảm nhung đỏ cho chúng ta đi đâu, nhưng mà nó phải trải qua nhiều gian khổ, nhiều chông gai, nhiều bão tố. Chúng ta cần phải làm cho mình mạnh mẽ để sử dụng sự mạnh mẽ đó trong thời giờ có cần. Đừng dùng sức riêng của chúng ta mà chống cự lại với các chiến hữu của chúng ta trong trận chiến thuộc linh này, vì chúng ta chiến đấu không phải cùng thịt và huyết, là những con người bằng xương bằng thịt bên cạnh chúng ta, nhưng chúng ta chiến đấu cùng các chủ quyền, cùng các thế lực của thế gian mờ tối này và cùng các thần dữ ở các miền trên trời vậy. Câu 12. Song song với việc tập luyện cho có sức mạnh và nghị lực, người chiến sĩ cũng cần phải biết chiến thuật, chiến lược và biết cách nhận dạng kẻ thù. Nếu không thì ra trận chúng ta chạy lung tung, làm rối loạn hàng ngũ thì đánh lại ai? Hoặc là chúng ta nhìn thấy phe ta mà tưởng rằng kẻ thù nã súng lung tung thì tự mình giết mình rồi, phải không ạ? Nếu chúng ta coi những đoạn video clip nói về cách mà quân đội Mỹ huấn luyện những người đặc công SEAL, chúng ta sẽ biết. Cầm súng bước vào trong một căn phòng tối ôm, một cái hình tự nhiên bật ra cái rút lại liền. Mà nó chỉ xuất hiện trong một phút nó rụt lại. Người chiến sĩ SEAL có khả năng để phát hiện đó là địch quân hay là dân thường hay là người cùng chiến đấu với mình. Cho nên chúng ta cần phải biết rõ kẻ thù của chúng ta là ma quỷ, chứ không phải là anh chị em của mình ở trong Chúa. Kẻ chúng ta cần chống lại là ma quỷ, chứ không phải là anh chị em trong Chúa, hay là vợ, hay là chồng, hay là con của chúng ta. Thứ hai, chúng ta cần phải mang lấy mọi khí giới của Đức Chúa Trời, trang bị chúng ta để chiến đấu trong trận chiến thuộc linh. Người chiến sĩ cần được trang bị đầy đủ vũ khí và phải biết cách sử dụng từng loại vũ khí cho thông thạo. Nếu không, khi lâm trận thì người chiến sĩ lấy gì mà chống lại với kẻ địch? Chúng ta thấy người lính đi vô quân trường là tháo gỡ súng, chùi, lắp ráp lại. Mà trong bao nhiêu phút nha, chứ không phải là muốn làm bao lâu thì làm. Cho nên người chiến sĩ cần phải thông thạo những vũ khí của mình đang có để mình có thể chiến đấu ở trong mặt trận. Vậy nên Kinh Thánh ghi, chúng ta hãy mang lấy mọi khí giới của Đức Chúa Trời, hầu cho trong ngày khốn nạn anh em có thể cự địch lại, và khi thắng hơn mọi sự rồi thì anh em đứng vững vàng, ở trong câu 13. Phaolô dùng hình ảnh những trang thiết bị của người lính La Mã thời bấy giờ để nói về những điều mà các tín đồ Cơ Đốc cần phải mang. Trước khi mang mọi thứ khí giới của Đức Chúa Trời vào, các người tín hữu Cơ Đốc cần phải đứng vững. Trước khi Phaolô bắt đầu liệt kê 6 loại khí giới, ông kêu gọi vậy hãy đứng vững. Tư thế đứng vững hay là tư thế tấn là cái điều căn bản nhất mà mọi người lính La Mã hay là mọi người cầm đao kiếm để chiến đấu trong khắp mọi nơi trên thế giới này đều phải học. Tại vì người ta đánh bằng kiếm, đánh bằng giỏ, chứ không có đánh bằng súng. Cho nên cái thế tấn đứng rất là quan trọng. Chúng ta đứng liêu xiêu gì chúng ta đánh với ai? Đánh võ sai. Ai có học võ thì biết rõ điều này. Điều đầu tiên mà người học võ cần phải luyện tập đó là đứng cho vững. Rồi sau đó mới học đến các bài quyền, bài cước, múa đao, múa kiếm, múa thương, múa kích, múa gậy, múa côn, vân vân. Khi học vô vi nam còn gọi là việc võ đạo. Người môn sinh mới nhập môn phải học đủ 5 bộ tấn chính. Và trong 5 bộ tấn chính này, điều đầu tiên là bình tấn, có nghĩa là đứng hai chân dạt ra. Rồi xong rồi đến đinh tấn, tức là đứng dọc hàng thẳng. Rồi sau là đến trảo mã tấn, tức là đứng một chân rút như vậy. Rồi đốc cước tấn là rút cái chân lên để chuẩn bị đá hay là để chuẩn bị đỡ cú đá người ta. Rồi hồi tấn, tức là chúng ta phải nghiêng mình ở đằng sau để né những cú đấm người ta. Và trong 5 thế tấn chánh đó, nó lại chia ra làm 3 điều. Là thượng bình tấn, trung bình tấn, rồi hạ bình tấn. Rồi còn lại là đứng thẳng, đứng xiên, đứng ngang. Cho nên 5 mà nhân 3 nó thành 15 thế tấn căn bản. Rồi trong 5 thế tấn căn bản đó có 5 thế tấn đặc biệt. Thứ nhất là lăng không tấn, tức là bay ở trên mặt để mà đánh 21 đòn chân. Rồi xong rồi đến ngọa tấn, tức là nằm xuống. Mà trong cái thế nằm thì có nằm sấp, có nằm ngửa, có nằm nghiêng để dùng trong các thế vật. Rồi đến tọa tấn, tức là thế ngồi, ngồi xổm, ngồi bẹp. Đó là thế tấn để khóa chân người ta. Rồi đến đọa tấn là cái thế dùng để khi té. Chúng ta có thể té sấp, té ngửa, té ngang, té cắm đầu xuống đất, té lộn mèo. Trong những lúc té đó chúng ta phải té như thế nào để mà chúng ta có thế để mà chúng ta đánh trở lại quân địch. Và cái thế cuối cùng là tâm tấn. Có nghĩa là dùng trí não của chúng ta, cái sức mạnh tri giác của chúng ta để định lực tinh thần, để cho không khiếp sợ trước kẻ thù. Khi chúng ta gặp một kẻ thù to hơn chúng ta như là Goliath, mà chúng ta nhỏ như là David, chúng ta phải dùng tâm tấn để chúng ta quyết không sợ, mà phải đứng vững để chiến đấu lại. Khi chúng ta tay không mà địch thủ có cầm kiếm thì chúng ta cũng phải dùng tâm tấn để chúng ta định thần của chúng ta để chúng ta không sợ hãi, thì chúng ta mới có thể chiến thắng được. Tôi nói chi tiết như thế để chúng ta thấy rằng từ hãy đứng vững mà Phaolô dùng ở đây đó là điều mà phải tốn nhiều công phu để học, chứ không phải là điều đơn giản mà ai làm cũng được. Và đây là điều căn bản, nhưng mà nó cũng là điều mà bảo vệ chúng ta để chúng ta khỏi bị té ngã.
Đã nói luyện tập thì con cái Chúa cần phải trầy vi, chóc vẫy và kiên trì lắm con cái Chúa mới có thể học đứng vững được trong Chúa. Bằng không thì con cái Chúa phải bỏ cuộc khi bị té lăn cụ. Đầu tiên, điều hãy đứng vững mà Phaolô muốn nói đến ở đây là điều tối quan trọng mà người tín hữu Cơ Đốc cần phải tập rèn trước khi có thể địch cùng mưu kế của ma quỷ. Nếu chúng ta không đứng vững thì chúng ta không thể nào mà chiến đấu được với ma quỷ. Tôi liên tưởng thế đứng vững này với là tâm tấn của việc võ đạo, là thế dùng tri giác để định lực tinh thần cho mạnh mẽ, nhạy bén để có thể đứng trước được cái sự hù dọa của đối phương và thấy được những đòn nhử, đòn hư, đòn độc của ma quỷ. Ma quỷ luôn dùng những lời nói hành, nói tiêu cực, dùng nan đề, dùng nghịch cảnh, dùng tai nạn, dùng bệnh tật, dùng hiểu lầm, dùng sự nghi ngờ, sự dữ để tấn công vào tâm trí của chúng ta. Cho nên chúng ta cần phải có tâm thần mạnh mẽ, đứng vững ở trong Chúa để chúng ta chống trả lại những trận chiến xảy ra ở trong tinh thần của chúng ta. Chúng ta quyết không để cho những lời tuyên truyền, những lời xuyên tạc hay là những tên lửa của ma quỷ muốn gieo vào trong đầu của chúng ta để làm cho chúng ta ngã gục và bỏ cuộc. Nhưng chúng ta quyết lấy tâm tấn Chúa ban để định lực tinh thần chúng ta mạnh mẽ mà chống lại tất cả mọi mưu trước của ma quỷ. Chúng ta quyết không để lọt vào cái ly gián của chúng để nghi ngờ đố kỵ anh em của mình. Sau khi luyện tập thế đứng vững vàng, con cái Chúa cần phải trang bị 6 loại khí giới mà Đức Chúa Trời trang bị chúng ta để chúng ta có thể địch cùng mưu kế của ma quỷ. Thứ nhất là hãy nịt lưng bằng lẽ thật ở trong câu 14 phần A. Nịt lưng của người lính La Mã làm bằng da và dày khoảng 15 cm để thắt cái lưng. Cái nịt lưng của người lính La Mã là dùng để buộc cái áo lại cho gọn gàng, bởi vì ngày xưa người ta mặc cái áo dài lượm thượm giống như là cái áo của trong mấy phim cổ trang vậy đó. Mà nếu mà không có nịt cái lưng nó lại thì áo nó lùm xùm làm sao mà đánh được, nó dướng nhích làm sao đánh được, cho nên người ta phải nịt cho nó chắc lại. Cái nịt lưng dày như vậy để giữ cho cái lưng, để mà khi mà đánh mà giật những cái người khác đó, thì chúng ta không bị cụp xương sống. Và đó là chỗ mà chúng ta dắt đao dắt kiếm. Cho nên cái nịt lưng là một cái gì đó căn bản nhất cho cái người chiến sĩ, và chúng ta phải nịt lưng bằng lẽ thật. Chúa Giêsu từng tuyên bố: ta là đường đi, lẽ thật và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai đến được cùng Cha. Giăng chương 14 câu 6. Nịt lưng bằng lẽ thật có nghĩa là nịt lưng bằng niềm tin nơi Chúa Cứu Thế Giêsu, chấp nhận Ngài là đường đi, là chân lý, là sự sống của chúng ta. Không bởi Ngài thì chúng ta không đến được cùng Đức Chúa Cha. Đây là niềm tin căn bản nhất và thiết yếu nhất của một tín đồ. Nếu chúng ta không chấp nhận Chúa Giêsu là đường đi, là chân lý, là sự sống của chúng ta, thì chúng ta không thể nào mà chúng ta có thể chống cự lại được với ma quỷ. Thứ hai, chúng ta phải mặc áo giáp bằng sự công bình. Câu 14 phần B. Áo giáp được làm bằng da, có mang lưới bằng đồng hoặc là bằng sắt để bảo vệ người chiến sĩ từ cổ cho đến đầu gối, để cho dao kiếm chặt không có đứt, giáo đâm không lủng. Sự công bình là áo giáp bảo vệ chúng ta, giúp chúng ta khỏi bị thương trước những gươm giáo của ma quỷ. Đương nhiên là con cái Chúa phải sống một đời sống công bình. Nhưng nếu chúng ta lấy sự công bình riêng của chúng ta để chúng ta mặc thì áo giáp đó nó rất là yếu, rất là mỏng và có thể bị đâm lũng bất cứ lúc nào. Bởi vì Kinh Thánh có nói rằng chẳng có một người công bình nào hết, dẫu một người cũng không. Roma chương 5 câu 11. Sự công bình của chúng ta giống như cái áo nhớp trước mặt Đức Chúa Trời. Ê-sai chương 64 câu 6. Sự công bình nói đến ở đây không phải là sự công bình của chúng ta, nhưng mà nói đến sự công bình của Đức Chúa Trời bởi sự tin đến Đức Chúa Giêsu Christ cho mọi người nào tin. Roma chương 3 câu 22. Khi chúng ta mặc áo giáp bằng sự công bình của Đức Chúa Trời ban chúng ta qua Chúa Cứu Thế Giêsu, thì dẫu ma quỷ có kiện cáo chúng ta, nói xấu chúng ta, nói hành chúng ta trước mặt người khác, trước mặt chúng ta, hay là cho nó nói xấu trước mặt Đức Chúa Trời giống như là nó nói xấu ông Gióp vậy, thì chúng ta cũng biết chắc rằng chúng ta đã được Đức Chúa Trời bênh vực, vì chính Đức Chúa Trời đã xưng chúng ta là công bình. Đức Chúa Trời xưng chúng ta là vô tội qua sự cứu chuộc của Chúa Giêsu dành cho chúng ta. Thứ ba, chúng ta mang giày dép bằng sự sẵn sàng của Tin Lành bình an ở trong câu 15. Giày dép là quân trang cần thiết để giúp cho người lính có thể chạy được, có thể dẫm ở trên những gai góc, những đá sỏi, và giúp cho người chiến sĩ đứng vững, không bị trơn trượt. Sự sẵn sàng là tình trạng có thể sử dụng được ngay do đã được chuẩn bị đầy đủ. Chữ Tin Lành trong Cơ Đốc giáo dùng ở đây nói đến tin tức tốt lành về sự giáng sinh, về sự chết và sự sống lại của Chúa Cứu Thế Giêsu. Mọi người tín hữu phải đều có trách nhiệm đi ra để rao giảng tin lành của Chúa Cứu Thế Giêsu cho mọi người, vì đây là đại sứ mạng của Chúa giao. Nhưng chúng ta đọc rõ đây, chúng ta thấy ở đây không nói đến tin lành cứu rỗi. Có nghĩa là ở đây không nhấn mạnh đến sự cứu rỗi của tin lành, nhưng mà nói đến tin lành gì? Tin lành bình an. Ở đây nói đến cái sự bình an ở trong tin lành. Chúa Giêsu trước khi đi về trời có hứa với con dân Chúa rằng: ta để sự bình an lại cho các ngươi, ta ban sự bình an cho các ngươi, ta cho các ngươi sự bình an chẳng phải như thế gian cho, lòng các ngươi chớ bối rối và đừng sợ hãi. Chương 14 câu 27 sách Tin Lành Dân. Chúa ban chúng ta sự bình an, mà chúng ta có được tin lành bình an chưa? Hay là cuộc đời của chúng ta đầy dẫy những sự buồn lo, chán nản và tuyệt vọng?
Cho nên cái điều quan trọng là chúng ta theo Chúa, chúng ta phải có được sự bình an ở trong cuộc sống. Chúng ta phải có được Tin Lành bình an ở trong tấm lòng của chúng ta. Hầu chúng ta có thể đứng vững, chúng ta có thể chạy đi, bước đi ngàn dặm. Chạy mà không mệt nhọc, đi mà không mòn mỏi. Chúng ta cần phải mang giày dép bằng sự sẵn sàng của Tin Lành bình an, để dầu khi chúng ta đi trong trũng bóng chết, chúng ta cũng sẽ chẳng sợ tai họa nào, vì Chúa ở cùng chúng ta. Thi Thiên 23 câu 4 phần A. Ma quỷ luôn tìm cách hù dọa chúng ta, làm cho chúng ta khiếp sợ. Nhưng nếu chúng ta mang giày dép bằng sự sẵn sàng của Tin Lành bình an, thì chúng ta sẽ vững lòng khi chiến đấu và có được sự bình an trong mọi tình huống. Và chúng ta sẽ nói được như tiên tri Ha-ba-cúc nói rằng, dầu cây vả sẽ không nứt lọc nữa và sẽ không có trái ở trên những cây nho, cây olive không sanh sản và chẳng có ruộng nào sanh ra đồ ăn, bầy chiên sẽ bị dứt khỏi ràng và không có bầy bò ở trong chuồng nữa. Dầu vậy, tôi sẽ vui mừng trong Đức Giê-hô-va, tôi sẽ hớn hở trong Đức Chúa Trời của sự cứu rỗi tôi. Đức Giê-hô-va là Chúa, là sức mạnh của tôi. Ngài làm cho chân tôi giống như chân con hươu, khiến tôi đi trên các nơi cao của mình. Ha-ba-cúc chương 3 câu 17 đến câu 19. Thứ tư, chúng ta phải mang thuẫn của đức tin, để nhờ đó chúng ta có thể dập tắt được tên lửa của ma quỷ. Câu 16. Thuẫn của người lính La Mã được làm bằng da hay bằng gỗ để dùng để che chắn, bảo vệ an toàn của người lính khỏi sự xâm hại của tên đao của kẻ thù. Chúng ta thấy những người lính chống đối biểu tình mang cái thuẫn to che từ đầu đến chân, để người ta quăng đá hay là quăng mấy cái chai xăng lửa thì người ta đỡ, mà người ta không bị cháy vào trong người. Và cái thuẫn đó có thể dập tắt được những cái đống lửa nhỏ. Cho nên cái thuẫn ở đây là dùng để đỡ và cũng dùng để dập tắt những tên lửa của ma quỷ. Bởi vì thời đó người ta hay dùng tên lửa để bắn vào nhau, để đốt cháy người lính hay là đốt cháy nhà của người khác. Ở đây Phaolô ví đức tin của chúng ta đặt nơi Đức Chúa Trời và nơi Đức Chúa Giêsu như là cái thuẫn giúp chúng ta dập tắt được mọi tên lửa của ma quỷ. Ma quỷ luôn bắn tên lửa vào trong chúng ta bằng những tư tưởng tiêu cực, yếm thế, nghi ngờ và sợ hãi. Nhưng bởi đức tin chúng ta đặt nơi Đức Chúa Trời toàn năng và nơi Chúa Thế Giêsu, chúng ta sẽ vô hiệu hóa được những tên lửa của ma quỷ. Vì đức tin là sự biết chắc vững vàng của những điều mình đang trông mong, là bằng cớ của những điều mình chẳng xem thấy. Hê-bơ-rơ chương 11 câu 1. Thứ năm, chúng ta cũng hãy đội mão trụ của sự cứu chuộc trong câu 17. Mão trụ là nón sắt che đầu của người lính tránh khỏi chấn thương sọ não. Hình ảnh dùng sự cứu chuộc làm mão trụ đội trên đầu, ý muốn nói rằng chúng ta hãy lấy sự cứu chuộc bao trùm cái sự suy nghĩ của chúng ta, để cho mọi sự suy nghĩ của chúng ta không lệch ra khỏi sự cứu rỗi của Chúa. Ma quỷ có thể dùng danh, lợi, quyền hay là những thứ chúng ta ưa thích để dẫn chúng ta suy nghĩ về cái đó mà không suy nghĩ về sự cứu chuộc. Nó làm cho chúng ta đang ngồi ở đây thờ phượng Chúa, nghe lời giảng mà chúng ta không nghe, chúng ta suy nghĩ đến cái chuyện gì một chút nữa đó. Một chút nữa không biết đi party mình đi ăn ở đâu ta. Một chút nữa ở cái mall kia nó đang sale kìa, chị đi không? Có ai nhắn tin cho tôi nè. Chút xíu nữa là đi phỏng vấn đó. Cho nên chúng ta phải bao trùm cái đầu chúng ta bằng sự cứu rỗi, để chúng ta không phải suy nghĩ lệch lạc ra khỏi sự cứu rỗi của Chúa. Thứ sáu, chúng ta cần cầm gươm Đức Thánh Linh là lời Đức Chúa Trời. Ma quỷ là đứa nói dối. Nó có thể dùng Kinh Thánh một cách méo mó để cám dỗ Chúa Giêsu, thì nó cũng có thể bóp méo Kinh Thánh để nó cám dỗ chúng ta. Khi chống cự lại với sự tấn công của ma quỷ trong sự cám dỗ trong đồng vắng, thì Chúa Giêsu đã dùng lẽ thật trong lời của Chúa là lời Kinh Thánh để chống trả cùng chúng. Thì ngày hôm nay khi chúng ta chống trả lại ma quỷ, chúng ta cũng phải dùng lời của Chúa để chúng ta chống lại. Chứ chúng ta không hơn gì Chúa Giêsu. Khi ma quỷ dùng cái ly gián để gieo nghi ngờ vào lòng chúng ta, thì chúng ta có thể dùng lời của Chúa để nói với chúng rằng chớ nghi ngờ sự dữ. Khi chúng dùng những tư tưởng yếm thế, những ý nghĩ bỏ cuộc thối lui để gieo vào chúng ta, thì chúng ta dùng lẽ thật để nói rằng Đức Chúa Trời chẳng ban cho chúng ta tâm thần nhút nhát, mà là tâm thần mạnh mẽ, có tình yêu thương và dè dữ. Ti-mô-thê nhì chương 1 câu 7. Chúng ta cần phải đọc Kinh Thánh hàng ngày để chúng ta mới có đủ lời của Đức Chúa Trời để chúng ta chống lại với ma quỷ. Trong 6 cái khí giới mà Đức Chúa Trời ban chúng ta này, 5 cái là để cho chúng ta phòng thủ. Chỉ có gươm Đức Thánh Linh là để chúng ta chiến đấu mà thôi. Chúng ta chiến đấu với ma quỷ, chúng ta phải chiến đấu bằng gươm của Đức Thánh Linh là lời Đức Chúa Trời. Vì lời Đức Chúa Trời như gươm hai lưỡi, sắc đến nỗi có thể đâm đến hồn linh cốt tủy và chia ý tưởng ở trong lòng. Và chữ lời ở đây ở trong Kinh Thánh không dùng chữ logos, là lời trong văn tự, là lời in trong giấy trắng mực đen, lời viết ở trong những cuộn giấy da, mà ở đây dùng là lời rema, có nghĩa là lời trong Kinh Thánh đó trở thành lời phán ra của Đức Chúa Trời, lời nói ra, nó là lời rema. Cho nên ở đây nói rằng chúng ta phải dùng lời rema để chúng ta chống lại với ma quỷ, có nghĩa là chúng ta dùng lời Kinh Thánh được nói ra để chúng ta xua đuổi ma quỷ, chống cả lại với ma quỷ. Muốn có được lời rema thì chúng ta phải học thuộc, chúng ta phải nhớ, để khi có cần thì chúng ta mới là nói ra được lời của Chúa, còn bằng không làm sao chúng ta có thể nói ra được. Cho nên cái việc chúng ta học Kinh Thánh là vấn đề rất quan trọng.
Chúng ta đừng bao giờ quên rằng lời Chúa là căn bản, là nền tảng cho đức tin của chúng ta. Thứ ba, bên cạnh 6 khí giới của Đức Chúa Trời trang bị chúng ta cần phải luôn giữ liên lạc một cách liên tục với bộ chỉ huy hành quân của chúng ta, và chúng ta phải luôn tỉnh thức để canh gác. Thứ nhất, chúng ta cần phải nhờ Đức Thánh Linh thường làm đủ mọi thứ cầu nguyện nài xin trong câu 18, và cũng hãy cầu nguyện cho người hầu việc Chúa, câu 19 và câu 20. Sự thông tin liên lạc với người lính ở mặt trận với bộ chỉ huy hành quân là điều cần thiết khi chiến đấu chống lại kẻ thù. Cho dù người lính có trang bị tốt đến đâu, có chu đáo đến đâu, nhưng mất liên lạc với bộ chỉ huy hành quân thì người lính sẽ mất đi sự yểm trợ và sẽ bị rơi vào tình trạng đi lạc. Nếu mà chúng ta không nói được quân giặc tới rồi cần yểm trợ phi pháo thì một mình chúng ta là bị tiêu diệt rồi. Chúng ta cần phải có bộ chỉ huy hành quân để điều động binh đến để cứu viện chúng ta, để yểm trợ, để không kích, để oanh tạc, để pháo kích vào trong đồn lũy của giặc, để giúp cho chúng ta một phần nào đó khi chúng ta chiến đấu. Hay là chỉ với chúng ta chỗ nào có giặc, chỗ nào không có giặc. Bởi vì ở trên là giống như máy bay vậy, đang quan sát, còn chúng ta ở dưới này chúng ta không thấy. Mà chúng ta đang chiến đấu ở đây là chúng ta chiến đấu với cái gì? Với ai? Ở đâu? Chúng ta chiến đấu với ma quỷ. Chúng ta có thấy ma quỷ không? Không. Và nó là những thần dữ trên trống không trung. Chúng ta có thấy không? Không. Ai thấy nó? Đức Chúa Trời thấy nó. Cho nên chúng ta cần phải liên lạc với Đức Chúa Trời, để Đức Chúa Trời điều động thiên binh thiên sứ của Chúa để yểm trợ chúng ta, và chỉ cho chúng ta biết ma quỷ nó đang tấn công chúng ta ở chỗ nào để chúng ta chống cự lại. Đó, nó đang dùng con của con đó để mà nó làm cho con tức giận đó. Chúng ta biết, chúng ta cầu nguyện cho nó, dùng lời Chúa để chúng ta chiến đấu lại với ma quỷ. Còn nếu chúng ta không biết thì chúng ta chiến đấu với thịt và huyết. Ma quỷ nó có trên 5.000 năm kinh nghiệm chiến đấu, trên 5.000 năm kinh nghiệm dụ dỗ con người. Nó dụ dỗ từ bắt đầu thủy tổ loài người là Adam và Eva, và nó tiếp tục dụ dỗ con người cho đến ngày hôm nay. Còn chúng ta theo Chúa bao nhiêu năm? 1 năm, 2 năm, 5 năm, 10 năm, 20 năm. Chúng ta có bao nhiêu kinh nghiệm chiến đấu với ma quỷ? Mà nếu chúng ta không cầu vấn Đức Chúa Trời vạn quân là đấng có thể nhìn thấy mọi vật từ thế giới hữu hình cho đến thế giới vô hình, là đấng biết rõ mọi tình huống, là đấng có thể thấy rõ tương lai để giúp đỡ chúng ta, thì chúng ta không thể nào chiến thắng được với ma quỷ. Chúng ta phải cần đến sự trợ giúp, sự chỉ điểm và sự bảo vệ của Đức Chúa Trời cho chúng ta. Ngoài sự trang bị đầy đủ mà khí giới giữ chặt mối liên lạc với bộ chỉ huy hành quân, người lính ở ngoài mặt trận cần phải làm gì? Ngủ hả? Người lính phải chia nhau thức canh, phải không ạ? Người này ngủ, người kia phải thức canh. Phải thay phiên nhau để thức canh. Để làm gì? Để cho quân địch không có lẻn vào để tấn công chúng ta một cách đột xuất, một cách bất ngờ. Chúng ta không những cầu nguyện cho bản thân gia đình chúng ta, nhưng chúng ta cũng nên cầu tha cho các tín hữu khác, và nhất là cầu tha cho những người đang hầu việc Chúa trong mỗi chức vụ ở trong hội thánh, để họ có được sự tự do mọi bề trong việc rao giảng lời Chúa. Người cầu tha giống như là người lính đứng gác canh khi những người lính khác đang ngơi nghỉ. Ma quỷ thường tấn công chúng ta vào những lúc chúng ta không ngờ, tấn công vào những người đang yếu đuối, đang chuẩn bị ăn uống vui vẻ, bỗng có một người nào đó nói sốc một cái gì đó là chiến tranh xảy ra. Đang chuẩn bị đi nhóm đi cầu nguyện vui vẻ, bảo một người nói hớp một cái gì đó, rồi lời qua tiếng lại xong, rồi mọi người bỏ đi nhóm cầu nguyện, bỏ đi thờ phượng Chúa, bỏ học kinh thánh. Chính vì cái sự sơ suất của con cái Chúa có thể xảy ra bất cứ lúc nào, cho nên hội thánh Chúa cần có mạng lưới cầu nguyện, để cho người này ngủ thì người kia còn thức canh, để người này quên cầu nguyện thì người kia cầu thai, người này quên kêu gọi với bộ chỉ huy hành quân thì người kia còn thức để gọi về tổng đài: hãy giúp chúng tôi, vì đặc công nó đang đi tới rồi. Chỗ khác kinh thánh khuyên hãy tiết độ và tỉnh thức. Kẻ thù nghịch anh em là ma quỷ như sư tử rống, đi rình mò chung quanh anh em, tìm kiếm người nào nó có thể cắn nuốt được. Phi-rơ thứ nhất chương 5 câu 8. Tóm lại, dù muốn hay không thì chúng ta cũng vẫn đang ở trong trận chiến thuộc linh. Chúng ta có muốn chiến đấu hay không muốn chiến đấu thì chúng ta cũng vẫn đang ở ngoài trận chiến thuộc linh. Chúng ta chiến đấu thì chúng ta còn sống, chúng ta không chiến đấu thì chúng ta chết. Và muốn chiến đấu thì chúng ta cần phải xác định rõ kẻ thù của chúng ta là ai. Nó là ma quỷ, chứ không phải là những anh em trong Chúa ở bên cạnh chúng ta. Kẻ thù chúng ta cần chiến cự là ma quỷ, không phải anh chị em trong Chúa của mình. Chúng ta đang chiến đấu cùng với các thế lực trong cõi vô hình, cho nên chúng ta phải cần trang bị những khí giới thuộc linh của Đức Chúa Trời. Chúng ta cần phải xem Chúa Giêsu là đường đi, là chân lý, là sự sống của chúng ta. Thứ hai, chúng ta cần phải mặc lấy sự công bình của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta qua Chúa Giêsu. Thứ ba, chúng ta cần phải mang lấy tin lành bình an của Chúa Giêsu. Thứ tư, chúng ta cần phải mang lấy đức tin. Thứ năm, chúng ta cần phải tập trung sự suy nghĩ của chúng ta vào sự cứu chuộc của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. Và thứ sáu, chúng ta cần phải học hỏi lời Chúa. Song song với sự trang bị 6 khí giới Đức Chúa Trời ban chúng ta đó, chúng ta cần phải cầu nguyện để chúng ta liên lạc với bộ chỉ huy hành quân của chúng ta. Vì thống soái của chúng ta là vua trên muôn vua, là Chúa trên muôn Chúa, là Đức Chúa Trời vạn quân. Kinh Thánh nói rõ như vậy. Đức Chúa Trời của mỗi quân đội
Và chúng ta cần phải thức canh để chúng ta cầu thai cho hết thảy các thính đồ, nhất là cầu thai cho những kẻ hầu việc Chúa. Một khi chúng ta làm trọn những điều này, chúng ta học được tất cả những thế tấn, chúng ta đứng vững vàng, chúng ta không té được nữa. Chúng ta có đủ vũ khí thì chúng ta có thể chống lại với ma quỷ. Chúng ta liên lạc được với Đức Chúa Trời vạn quân thì Ngài sẽ chiến cự cùng chúng ta. Và chúng ta cầu thay cái tín đồ thì cho dầu có anh em chúng ta có yếu đuối, nguội lạnh, có bị thất bại té ngã đi nữa, thì chúng ta cũng là người thức canh để kêu gọi Chúa, để dùa giúp những anh em của mình ở trong Chúa. Và một khi chúng ta làm trọn những điều này rồi, chúng ta sẽ có được cuộc sống đầy quyền năng và đắc thắng. Xin mời chúng ta đứng lên hướng lòng về Chúa để cùng